Nature Tea đây là một loại trà thải độc ruột có tác dụng làm sạch đường ruột và cậy các cái mảng bám ở thành ruột. Thải độc đường ruột giúp cho ruột sạch, đào thải các độc tố cặn tích ra khỏi cơ thể. Đường ruột sạch giúp cho cơ thể hấp thụ dinh dưỡng tốt hơn. Trà Nature Tea hay còn gọi là aloe cực kỳ hiệu quả đối với người bị táo bón, không dùng cho người bị dạ dày, đại tràng nặng, ruột kích thích. Cách dùng: ngâm một gói trà với 150ml hoặc 200ml nước sôi 100 độ trong vòng 3 phút. Sau đó bỏ bã trà ra để nguội, đứng thẳng uống một hơi hết luôn. 8 tiếng sau sẽ đi vệ sinh nhiều. Một ngày đi đến 3 hoặc 4 lần là hợp lý. Nếu đi vệ sinh ngày nhiều hơn, có thể giảm số phút ngâm xuống. Trong ngày hôm sau, nếu như mà chưa đi ngoài nhiều hơn bình thường thì chúng ta lại tăng số phút ngâm lên.